Hello anh em, trong khi anh em dành thời gian để ngủ, để uống trà sữa thì tháng 8 đã tới với rất nhiều tựa game mobile mới toanh, nóng hôi hổi vừa thổi vừa chơi. Và trong mâm cỗ tháng 8 này sẽ có đầy đủ các thể loại game từ sinh tồn thế giới mở, bắn súng cho tới kiếm hiệp, giải đố. Anh em tha hồ mà lựa chọn cày cuốc. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Bây giờ thì bắt đầu video thế nào. À mà khoan, hút hết cốc trà sữa đi rồi vào việc thôi. Là fan của Roblox và Minecraft sẽ thật là thiếu sót nếu bỏ qua Break City. Tựa game xây dựng thành phố với đồ họa khối vuông thú vị được phát triển bởi Dev Sister, nhà sản xuất của trò chơi Cookie Run Kingdom nổi tiếng. Game lấy bối cảnh tại một trái đất giả tưởng vào năm 2523, nơi con người trở thành sinh vật hình khối ngộ nghĩnh được gọi là People. Với đồ họa 3D thú vị như Minecraft, Break City sinh ra là dành cho những anh em yêu thích sự sáng tạo. Anh em có thể thoải mái xây dựng bất cứ thứ gì mà anh em mong muốn. Hơn nữa, game còn có tới 7.000 loại brick hình khối khác nhau để thỏa mãn trí tưởng tượng của anh em. Hiện Bright City đang mở đăng ký trước ở trên Android và iOS, bao gồm cả khu vực Việt Nam. Game sẽ chính thức ra mắt toàn cầu vào ngày 24 tháng 8 năm 2023 tới đây. Anh em cùng đăng ký để trở thành những game thủ đầu tiên để trải nghiệm Bright City nha. Anh em thân mến, tháng 8 này có thể gọi là tháng của game thế giới mở đã và sẽ ra mắt. Chẳng hạn như Dowland hay còn gọi là New Dawn là tựa game nhập vai phiêu lưu thế giới mở góc nhìn thứ ba do công ty Shishan Corporation Limited phát hành. Đầu tiên phải nói rằng phần đồ họa của Dowland full 3D tuyệt đẹp vô cùng sắc nét. Cảnh quan ở trong game rất kỳ diệu, lột tả thế giới ảo vô cùng rộng lớn. Tuy đồ họa không thuộc dạng khống nhưng vẫn đảm bảo được độ chi tiết cao và cả cảnh quan lẫn tạo hình của nhân vật. Những chi tiết nhỏ như sự đung đưa của cây cỏ hay thỉnh thoảng lại có những chiếc lá rơi cũng được thể hiện đầy đủ, giúp cho thế giới trong game thêm phần sống động, chân thực. Chuyển động của các nhân vật lẫn hoạt cảnh chiến đấu hết sức mượt mà, đặc biệt game cho phép hủy động tác thừa khi chiến đấu. Thêm vào đó, Dowland mang đến một gameplay kết hợp giữa phiêu lưu thế giới mở và sandbox cực kỳ lôi cuốn. Game cũng có rất nhiều chế độ chơi khác nhau, có thể chơi một mình nếu như anh em thích tự làm nhiệm vụ, khám phá thế giới và mở khóa câu chuyện. Ngoài ra, còn có thể chơi cùng với bạn bè với chế độ co-op tối đa là 4 người. Mâm cơm đủ món thì thiếu sao được Danmachi Battle Chronicle. Game được ra mắt bởi nhà phát hành Aiming dựa trên bộ truyện cùng tên. Danmachi Battle Chronicle thuộc thể loại nhập vai hành động. Anh em sẽ vào vai Bell Craniel. Nhiệm vụ của anh em là cùng đồng đội đi thám hiểm và khám phá mê cung dưới thành phố Orario. Gameplay của Danmachi Battle Chronicle Mobile sẽ đi theo hướng hành động 3D tự do giống như Genshin Impact, nơi mà anh em có thể thoải mái điều khiển nhân vật và có những màn combat chặt chém đã tay. Trong những lý do tựa game này thu hút được anh em game thủ phải kể đến như là nền đồ họa được xây dựng theo phong cách anime tươi sáng, màu sắc bắt mắt, các nữ nhân vật cực kỳ dễ thương, rất biết chiều lòng game thủ. Danmachi Battle Chronicle Mobile sẽ chính thức phát hành ở trên Android và iOS vào ngày 24 tháng 8 năm 2023 tới đây, bao gồm 4 ngôn ngữ Anh, Nhật, Trung, Hàn. Vậy là sẽ không có ngôn ngữ tiếng Việt để cho anh em trải nghiệm rồi. Nhưng nhìn chung thì Danmachi Battle Chronicle chắc chắn sẽ là một tựa game ARPG lôi cuốn và đáng chơi, chứ không hề ăn theo anime nhàm chán thường thấy. Nếu như anh em yêu thích các bộ phim võ thuật đặc sắc đậm chất Hồng Kông thì chắc chắn không nên bỏ qua Pre-Master. Tựa game được xem là phiên bản mobile của Shifu, một tựa game thuộc thể loại hành động lấy chủ đề võ thuật ở trên nền tảng PC và console. Như anh em cũng biết, Shifu là một game ấn tượng được ra mắt ở trên nền tảng PS4, PS5 và PC vào đầu năm nay. Trò chơi nhanh chóng nhận được rất nhiều lời khen ngợi nhờ gameplay võ thuật cực kỳ mãn nhãn. Và với khả năng sao chép không kém gì Kakashi của các pháp sư Trung Hoa thì đã có rất nhiều tựa game mobile cố gắng ăn theo Shifu xuất hiện nhưng đã có chất lượng khá thấp. Quay trở lại với Pre-Master, có thể đây chính là bản Shifu mobile hoàn hảo nhất theo đúng nghĩa. Pre-Master sở hữu hệ thống võ thuật cực kỳ phong phú, lên đến hơn 150 chiêu thức khác nhau. Thông qua những tấm screenshot đầu tiên, có thể thấy Pre-Master có nền đồ họa 3D khá sống động, bối cảnh game làm liên tưởng đến các bộ phim võ thuật đỉnh cao của Trân Tử Đan và Thành Long ngày xưa. Một điều không thể bỏ qua Pre-Master chính là câu chuyện game cực kỳ hấp dẫn. Còn cụ thể hấp dẫn như thế nào thì anh em trải nghiệm game để cảm nhận thực tế nha. Món đặc sản tiếp theo là tựa game Kerbal Return of Action, phiên bản di động chính thức của tựa game huyền thoại Kerbal Online do chính tay EST Shop phát triển và vận hành. Tựa game hiện đang tiến hành close beta test từ ngày 3 tháng 8 đến ngày 6 tháng 8. Với Kerbal Return of Action, mặc dù có đồ họa không quá nổi bật nhưng tựa game vẫn được đánh giá rất cao nhờ tính năng combo non-target đem lại trải nghiệm chiến đấu chân thực và cực kỳ gay cấn. Trong Kerbal Return of Action có tổng cộng 8 class nhân vật, mỗi nhân vật sẽ sử dụng kiếm, ma thuật hoặc kết hợp cả hai với nhau. Anh em cùng chiêm ngưỡng 8 nhân vật của game. Với tạo hình vô cùng bắt mắt thế này thì không kể là quá phí luôn. Tiếp tục là tựa game FPS được phát hành bởi Studio M Private Limited Sigmark. Với nhiều anh em đam mê thể loại FPS hẳn không quá xa lạ với cái tên Sigmark Battle Royale. Tựa game từng gây sốt vào cuối năm ngoái vì được cho là đạo nhái Free Fire một cách trắng trợn.
Và tại sao tôi lại nhắc tới Sigmar Battle Royale? Vì Sigmar chính là Sigmar Battle Royale. Nhưng với lần trở lại này, Sigmar đã mang theo một diện mạo hoàn toàn mới. Rất nhiều anh em đã trải nghiệm game để cho rằng lối chơi của Sigmar phải nói là nửa nạc nửa mỡ khi kết hợp giữa phong cách chơi của Valorant và thể loại Battle Royale. Tuy nhiên, game cũng có khá nhiều điểm khác, chứ thay vì sử dụng góc nhìn thứ nhất thì anh em sẽ chơi ở góc nhìn thứ ba. Đồ họa của game cũng là điểm cộng lớn với tạo hình nhân vật màu sắc khá bắt mắt. Đặc biệt là dung lượng Sigmar rất nhẹ nhàng, phù hợp với mọi cấu hình máy. Hiện tại, Sigmar đang mở Closed Beta Test ở trên Android từ ngày 26 tháng 7 đến mùng 9 tháng 8 năm 2023 tại Brazil, Indonesia, Thái Lan và Colombia. Tiếp tục, mời anh em cùng gọi lại ký ức Võ Lâm Truyền Kỳ 2 PC với tựa game Kiếm Hiệp Tình 2 Mobile. Game được phát hành bởi Teplink. Với những anh em game thủ 8x, 9x, cái tên Võ Lâm Truyền Kỳ chắc chắn đã mang theo cả một bầu trời kỷ niệm. Và khi đến với Kiếm Hiệp Tình 2, bối cảnh khí thế của một võ lâm giang hồ hùng bá ngày xưa vẫn còn y nguyên. Game sở hữu đồ họa 2D hoài cổ, tạo nên một không gian đẹp mắt, đậm chất cổ điển và đồng thời mang đến cái cảm giác gần gũi với thế giới võ lâm ngày xưa. Bối cảnh game được thiết kế hết sức chi tiết, màu sắc kết hợp hài hòa, phần hiệu ứng được trau chuốt chỉnh chu, giúp cho hành trình khám phá và chiến đấu của game trở nên hấp dẫn hơn rất nhiều. Nhìn chung, Kiếm Hiệp Tình 2 Mobile hội tụ đầy đủ tinh hoa của một tựa game MMO cổ điển, hứa hẹn sẽ là món ăn tinh thần không thể thiếu cho các game thủ yêu thích thể loại nhập vai kiểu truyền thống này. Với anh em đam mê thể loại chơi theo lượt thì cái tên Sword of Convalaria Forces War of Peace do XD Entertainment Pta Limited phát triển chắc chắn sẽ không làm cho anh em thất vọng. Sau nhiều ngày tháng chờ đợi thì mới đây, XD Entertainment đã công bố sẽ phát hành Sword of Convalaria Forces War of Peace tại Đài Loan vào ngày 8 tháng 8 tới đây. Đặc biệt, anh em game thủ Việt có thể dễ dàng tải về, trải nghiệm trên App Store, Google Play và đăng nhập bằng tài khoản Google mà không gặp bất kỳ trở ngại gì. Sword of Convalaria Forces War of Peace sẽ hướng nền đồ họa 2D chuẩn HD vô cùng đẹp mắt, không thua kém gì các tựa game 3D. Các nhân vật có tạo hình độc đáo, hiệu ứng hành động mượt mà và với nền đồ họa hoài cổ này chắc chắn là điểm cộng lớn của tựa game khá kén người chơi này. Hơn nữa, với phong cách hình ảnh pixel art gợi nhớ đến Final Fantasy Tactics giúp cho các cuộc chiến trở nên gay cấn hơn và dễ bắt được cảm xúc của game thủ hơn. Tiếp tục với một tựa game nhập vai hành động chặt chém cực kỳ đã tay, đưa anh em đến với cuộc chiến của các vị thần Bắc Âu trong thảm họa Ragnarok, và đó chính là Myth Gods of Asgard, tựa game do Mana Games phát triển. Đến với game Myth Gods of Asgard, anh em sẽ được điều khiển không chỉ một và rất nhiều chiến binh huyền thoại của Asgard như Thor, Valkyrie hoặc Siegfried. Game sở hữu đồ họa vẽ tay 2D cực kỳ độc đáo và bắt mắt với tông màu rất gắt, cộng thêm sắc tối u ám chủ đạo, tạo ra sự tương phản cực kỳ mạnh mẽ giữa các không gian. Cùng với đó là sự kết hợp của những hiệu ứng chiến đấu loa mắt gãy gọn, mang đến những màn combat chặt chém cực kỳ mãn nhãn. Là fan của Marvel thì thật sự không thể bỏ qua Myth Gods of Asgard. Món cuối cùng trong mâm cơm tháng 8 ngày hôm nay đó chính là cái tên Return to Monkey Island Mobile. Tựa game giải đố được thiết kế chặt chẽ và trôi chảy, lưu loát và tất nhiên là không kém phần hài hước. Là phần tiếp theo ở trong series game phiêu lưu giải đố nổi tiếng Monkey Island được sáng tạo bởi Ron Gilbert và Dave Grossman. Cốt truyện của Return to Monkey Island Mobile sẽ xoay quanh cuộc hành trình của anh chàng Guybrush Threepwood sau sự kiện của bản Monkey Island 2 Letrack Revenge. Như đã nói, Return to Monkey Island Mobile cực kỳ lôi cuốn game thủ bởi sự đáng yêu và duyên dáng của các nhân vật, bao gồm cả chính lẫn phụ. Cộng với đó là phong cách đồ họa bắt mắt, cốt truyện có chiều sâu, âm thanh hài hòa, lối chơi hấp dẫn sẽ mang lại cho anh em những giây phút thư giãn theo đúng nghĩa. Nếu là một người yêu thích sự hài hước và các câu đố hóc búa thì chắc chắn anh em không nên bỏ qua siêu phẩm phiêu lưu giải đố này rồi. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game mobile sẽ ra mắt game thủ Việt trong tháng 8 này. Vẫn còn rất nhiều tựa game khác chưa được gọi tên. Anh em cho tôi một like, một subscribe để tiếp tục cập nhật những tựa game mới hay hơn ở những video tiếp theo nha. Video hôm nay đến đây thôi. Chúc anh em chơi game vui vẻ. Fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be